Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là bài luyện tập trung. Chúng ta sẽ giải bài tập từ 3.12. Rút gọn các biểu thức sau. Phần A là căn thức bậc 2 của căn 3 trừ căn 2 tất cả bình cộng với căn thức bậc 2 của 1 trừ căn 2 tất cả bình. Phần B là căn thức bậc 2 của căn 7 trừ 3 tất cả bình cộng với căn thức bậc 2 của căn 7 cộng với 3 tất cả bình. Chúng ta giải quyết phần A. Thì ta biết căn bậc 2 của A lớn bình thì bằng giá trị tuyệt đối của A. Do đó chúng ta có nó bằng là trị tuyệt đối của căn 3 trừ đi căn 2 cộng với trị tuyệt đối của 1 trừ căn 2. Thì căn 3 lớn hơn căn 2 cho nên trị tuyệt đối căn 3 trừ căn 2 bằng căn 3 trừ căn 2. Còn 1 thì nhỏ hơn căn 2 cho nên giá trị tuyệt đối của 1 trừ căn 2 sẽ bằng căn 2 trừ cho 1. Cộng trừ căn 2 triệt tiêu, như vậy còn là căn 3 trừ đi 1. Đây là kết quả của bài. Ta sang phần B. Thì vẫn dùng công thức căn thức bậc 2 của A bình bằng trị tuyệt đối của A. Do đó căn thức bậc 2 của căn 7 trừ 3 tất cả bình bằng trị tuyệt đối của căn 7 trừ 3 cộng với căn thức bậc 2 của căn 7 cộng 3 tất cả bình bằng trị tuyệt đối của căn 7 cộng 3. Thì ta thấy căn 7 bình là 7, 3 bình là 9. Như vậy căn 7 nhỏ hơn 3. Do đó trị tuyệt đối của căn 7 trừ 3 sẽ bằng 3 trừ căn 7. Còn căn 7 cộng với 3 là số dương cho nên trị tuyệt đối bằng căn 7 cộng 3. Cộng trừ căn 7 triệt tiêu, như vậy lúc này còn 3 cộng 3 thì bằng 6. Ta sang bài 3.13. Thực hiện phép tính. Câu A là căn 3 nhân với căn bậc 2 của 192 trừ đi căn bậc 2 của 75. Còn câu B là trừ 3 căn 18 cộng với 5 căn 50 trừ đi căn 128. Tất cả trên 7 căn 2. Ta vào giải quyết bài toán này như sau. Ở phần A, ta thực hiện nhân các căn thức bậc 2. Như vậy căn 3 nhân căn 192 trừ đi căn 3 nhân căn 75. Thì nhân hai cái căn thức bậc 2 thì ta đưa thừa số của chúng vào trong dấu căn. Như vậy căn 3 nhân căn 192 bằng căn của 3 nhân 192. Căn 3 nhân với căn 75 bằng căn của 3 nhân 75. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích các thừa số trong dấu căn ra thành các số dưới dạng bình phương. Thì 3 để nguyên 192 ta sẽ phân tích thành 3 nhân với 2 mũ 6. Còn 3 nhân 75 thì số 75 ta phân tích thành 3 nhân với 5 bình phương, tức là 25 đó. Ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Hai thừa số 3 là 3 bình phương trong căn, đưa ra ngoài là 3. Còn 2 mũ 6 ra ngoài là 2 mũ 3. Tương tự như vậy trừ đi căn thức bậc 2 của 3 nhân với 5. Thì 2 mũ 3 là 8, 8 nhân 3 bằng 24, trừ đi 3 nhân 5 là 15. Thì kết quả 24 trừ 15 còn 9. Như vậy phần A có đáp số bằng 9. Ta sang phần B. Như vậy phần B thì bằng là trừ 3 căn 18 chia cho 7 căn 2. Ta viết dưới dạng phân thức. Cộng với 5 căn 50 trên 7 căn 2. Trừ đi căn 128 trên 7 căn 2. Chúng ta thực hiện cái công thức căn A chia căn B bằng căn của A phần B. Như vậy lúc này cái số hạng thứ nhất là trừ 3 phần 7 nhân với căn 18 trên 2. Cộng với 5 phần 7 căn của 50 trên 2. Trừ đi 1 phần 7 nhân với căn của 128 trên 2. Kết quả bằng trừ 3 phần 7. Căn 18 trên 2 chính là căn 9. Cộng với 5 phần 7 nhân căn 50 trên 2 chính là căn của 25. Trừ đi 1 phần 7. Căn của 128 chia 2 chính là căn của 64. Các số trong dấu căn đều là số chính phương, do đó chúng ta thực hiện tính luôn bằng trừ 3 phần 7 nhân căn 9 là 3 cộng 5 phần 7 nhân với căn 25 là 5. Trừ đi 1 phần 7 nhân căn 64 là 8. Chúng ta thực hiện nhân bởi vì các cái mẫu nó giống nhau rồi. Do đó trừ 3 phần 7 nhân 3 thì bằng trừ 9 phần 7
cộng với 5/7 nhân 5 thì bằng 25/7. Trừ đi 1/7 nhân 8 bằng trừ 8/7. Ba cái phân số này thì có hai phân số trừ 9/7 và trừ 8/7 mang dấu âm, cho nên khi chúng ta sắp xếp để tính lại, ta đẩy số 25/7 ra đứng trước. Như vậy bằng 25 trừ đi 9 trừ 8 tất cả trên 7. 25 trừ 9 rồi trừ đi 8 thì kết quả bằng 8. Mẫu là 7. Như vậy là 8/7. Ta sang bài 3.14. Chứng minh rằng câu A là 1 trừ căn 2 tất cả bình bằng 3 trừ 2 căn 2 và câu B là căn 3 cộng căn 2 tất cả bình bằng 5 cộng 2 căn 6. Thì để chứng minh đẳng thức thì chúng ta sẽ xuất phát hoặc là từ vế trái rồi biến đổi thành vế phải hoặc ngược lại. Và cũng có thể biến đổi tương đương cả hai vế. Nhưng với bài toán này chúng ta sẽ biến đổi từ vế trái sang vế phải. Thì ta có 1 trừ căn 2 tất cả bình thì theo hoàng đẳng thức A trừ B tất cả bình thì nó bằng 1 bình trừ 2 nhân 1 nhân căn 2 cộng với căn 2 tất cả bình. Thực hiện tính thì bằng 1 bình là 1 trừ đi 2 nhân 1 nhân căn 2 là 2 căn 2 cộng với căn 2 bình là 2 thì 1 cộng 2 là 3 rồi trừ đi 2 căn 2. Do đó ta kết luận là vậy 1 trừ căn 2 tất cả bình thì bằng 3 trừ 2 căn 2. Tương tự như vậy đối với câu B thì ta có căn 3 cộng căn 2 tất cả bình bằng căn 3 tất cả bình cộng với 2 căn 3 căn 2 cộng với căn 2 bình. Thì căn 3 bình bằng 3. 2 nhân căn 3 cộng nhân với căn 2 thì bằng 2 nhân với căn 6 cộng với căn 2 bình là 2. Hệ số tự do 3 cộng 2 thì bằng 5 rồi cộng với 2 căn 6. Do đó chúng ta cũng kết luận là vậy. Căn 3 cộng căn 2 tất cả bình phương thì bằng 5 cộng với 2 căn 6. Bài 3.15. Cho căn thức x bình trừ 4x cộng 4. Câu hỏi A. Hãy chứng tỏ rằng căn thức xác định với mọi giá trị của x. Câu hỏi B. Rút gọn căn thức đã cho với x lớn bằng 2. Câu hỏi C. Chứng tỏ rằng với mọi x lớn bằng 2, biểu thức căn thức bậc 2 của x trừ đi căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 có giá trị không đổi. Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Với câu A chứng tỏ rằng căn thức xác định thì chúng ta nhớ một căn thức bậc 2 xác định khi biểu thức trong căn không âm. Vậy chúng ta xuất phát từ biểu thức x bình trừ 4x cộng 4 thì nhận ra ngay đây là hàng đẳng thức x trừ đi 2 tất cả bình. Thì bình phương của mọi số đều không âm cho nên x trừ 2 tất cả bình thì luôn luôn lớn hơn bằng 0 với mọi giá trị của x. Do đó ta kết luận là vậy căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 xác định với mọi giá trị của x. Ta sang câu B là rút gọn căn thức đã cho với x lớn bằng 2. Thì chúng ta trình bày bài như sau. Với x lớn bằng 2 thì ta có viết lại căn thức của đề bài cho là căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 thì bằng cái dấu căn ta giữ nguyên, còn biểu thức trong căn là x bình trừ 4x cộng 4 ta viết là x trừ 2 tất cả bình. Như vậy ta đưa bài toán trở về căn thức bậc 2 của biểu thức A lớn bình. Vậy nó bằng giá trị tuyệt đối của biểu thức x trừ đi 2. Đề bài cho x lớn hơn bằng 2 tức là x trừ 2 nó sẽ lớn hơn hoặc bằng 0. Do đó giá trị tuyệt đối của nó bằng chính nó. Tức là trị tuyệt đối của x trừ 2 bằng x trừ 2. Chúng ta giải thích là vì x lớn bằng 2 thì suy ra x trừ 2 lớn bằng 0. Thì từ đó ta suy ra giá trị tuyệt đối của biểu thức không âm để bằng chính nó. Do đó chúng ta kết luận là vậy với x lớn bằng 2 thì căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 sẽ bằng x trừ 2. Ta sang câu C là chứng tỏ rằng với mọi x lớn bằng 2 thì biểu thức căn thức bậc 2 của x trừ đi căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 có giá trị không đổi. Thế thì từ câu B với x lớn hơn hoặc bằng 2 thì ta đã có căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4
thì nó bằng x trừ 2. Do đó, để biến đổi cái biểu thức ở phần C, thì chúng ta thực hiện biến đổi 2 lần từ trong ra ngoài, cái căn thức bên trong và căn thức bên ngoài. Nên là với x lớn bằng 2 thì căn thức bậc 2 của x trừ đi căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4 sẽ bằng, dấu căn bên ngoài ta vẫn để nguyên, x trừ đi cái căn thức bậc 2 của x bình trừ 4x cộng 4. Với cái điều kiện x lớn bằng 2 chúng ta đã tính được bằng x trừ 2, nhưng trước ngoặc là dấu trừ. Để chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc thì bằng căn thức bậc 2 của x trừ đi x cộng với 2. Và x trừ x triệt tiêu, như vậy bằng căn bậc 2 của 2. Thì căn 2 là một số rõ ràng là nó không thể đổi. Vì căn 2 không đổi cho nên chúng ta kết luận là vậy với mọi x lớn bằng 2 thì biểu thức căn thức bậc 2 của x trừ đi căn của x bình trừ 4x cộng 4 nó bằng căn 2 là giá trị không đổi. Ta sang bài 3.16. Trong vật lý, tốc độ mét trên giây là một vật đang bay được cho bởi công thức V bằng căn thức bậc 2 của 2E trên M, trong đó E là động năng của vật tính bằng Joule, ký hiệu là gì, và M kg là khối lượng của vật, theo sách vật lý đại cương, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam năm 2016. Tính tốc độ bay của một vật khi biết vật đó có khối lượng 2,5 kg và động năng là 281,25 Joule. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Ta có tốc độ bay của một vật khi vật đó có khối lượng M bằng 2,5 kg và động năng E bằng 281,25 Joule. Là chúng ta sử dụng công thức để bài cho là V bằng căn thức bậc 2 của 2E trên M, và ta thay số vào thì bằng căn thức bậc 2 của 2 nhân với 281,25 trên M là 2,5. Dấu căn thức bậc 2 ta để nguyên, ta thực hiện các cái phép tính ở trong dấu căn là 2 nhân 281,25 trên 2,5. Ta thực hiện phép tính ở trong dấu căn thì được kết quả là 225. Mà căn bậc 2 của 225 thì bằng 15. Do đó ta kết luận vậy tốc độ bay của vật đó là 15 m trên giây. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.